Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món chả trứng hấp nhưng sẽ có thêm nguyên liệu vô cùng đặc biệt, đơn giản nhưng ít ai chia sẻ, đem đến cho chúng ta một hương vị thơm ngon khác biệt. Cách làm này không chỉ tăng thêm hương vị thơm béo của chả trứng mà còn giúp chả trứng khô ráo và thơm hơn nữa. Nào mời các bạn cùng xem đến cuối video để cùng mình thực hiện thành công nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm chả trứng hấp, mình dùng nhiều củ hành một chút mới ngon nha các bạn. Mình dùng đây là 80g hành tím. Các bạn cho thêm 10g tỏi nữa nha, thêm một ít gốc hành lá nữa. Cho vào xay cùng với hành tím luôn. Xay nhuyễn như vậy là được rồi. Nguyên liệu để cho vô hấp cùng, mình có nửa củ cà rốt khoảng 60g. Cắt mỏng và sau đó cắt thành hạt lựu. Nấm mèo thì mình ngâm nở, rửa sạch, sau đó cắt nhỏ như thế này ha. Dùng thêm 1/4 củ hành tây khoảng 50g. Mình cũng xắt ra và cắt lại thành hạt lựu. Bún tàu sau khi ngâm 15 phút thì mình vớt ra cho ráo nước và dùng kéo cắt từng đoạn khoảng 2cm. Mình dùng thêm 50g tôm khô, ngâm mềm và rửa sạch, sau đó cho vào cối xay nhuyễn. Có tôm khô vào thì chả ngon lắm các bạn. Còn đây là pate gan, mình dùng 150g. Có pate thì món chả sẽ trở nên thơm ngon đặc biệt hơn rất nhiều nha. Pate gan heo rất thơm ngon, nhà làm này các bạn. Cách làm pate gan thì mình có để link bên dưới phần mô tả, bạn nào quan tâm thì vào xem nhé. Bây giờ mình trộn các nguyên liệu lại với nhau, gồm có 400g thịt xay, 50g tôm khô xay nhuyễn, hành tím và tỏi xay nhuyễn mình cho vào luôn. Bây giờ mình cho gia vị vào phần thịt này, nửa muỗng canh bột nêm gà, 1 muỗng canh rưỡi đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê dầu mè, 1 muỗng canh nước mắm. Trộn đều lên và để khoảng 5 phút cho thịt thấm gia vị. Sau đó tiếp tục cho pate gan vào. Rồi đến hành tây, cà rốt, nấm mèo và bún tàu. Tiếp theo cho vào 6 đến 7 cái trứng gà xay vừa nha. Dùng tay trộn cho hỗn hợp hòa quyện lại với nhau thật là đều nha các bạn. Để quét mặt chả thì mình dùng ở đây là 3 lòng đỏ trứng. Lòng trắng thì mình cho qua bên thau chả luôn. Và mình cho vào 3 lòng đỏ trứng này 1 muỗng canh màu dầu điều. Dùng muỗng đánh tan cho trứng và dầu hòa quyện vào với nhau. Chuẩn bị một cái khuôn để hấp chả. Mình dùng ở đây là khuôn hấp có đáy rời, đường kính là 9 inch, khoảng 22cm á. Bạn có thể dùng loại khuôn nào cũng được ha. Lấy một ít dầu ăn và dùng cọ quét lên thành khuôn. Phía dưới thì mình lót giấy nến. Nếu không có giấy nến thì các bạn quét luôn phần dưới đáy khuôn luôn, để chút nữa mình dễ tách khuôn ha. Hỗn hợp chả lúc nãy mình trộn đều lên một lần nữa rồi cho ra khuôn. Dàn đều ra và mình làm cho phẳng mặt trên của chả nha. Dùng giấy nhôm bọc lại và cho vào nồi hấp. Nếu không có giấy nhôm, các bạn nên dùng khăn sạch bọc nắp lại để tránh hơi nước rơi xuống mặt chả nha.
Với độ dày như cái chả này là khoảng 5 cm á, thì mình sẽ hấp khoảng 45 phút là chả chín rồi. Sau 45 phút rồi các bạn, mình mở nắp xem thử chả có chín chưa ha. Dùng tăm nhọn xăm vào. Nếu thấy tăm không còn ướt nữa là đã chín rồi đó các bạn. Đổ trứng đã pha lúc nãy lên mặt chả và mình dàn cho đều ra. Và xong rồi mình đậy hở nắp để trứng không bị tái màu ha. Hấp thêm 10 phút nữa. Sau 10 phút thì mặt trứng bây giờ nó chưa chín hẳn đâu các bạn. Mình lấy trứng ra và bọc lại bằng giấy nhôm. Cho vào lò, nướng 370 độ F là 175 độ C đó các bạn, trong vòng 8 phút nha. Bước nướng thêm này giúp chả khô ráo và thơm hơn, nên các bạn đừng có bỏ qua nha. Chờ nguội một chút rồi mình lấy chả ra cho các bạn xem nè. Dùng dao nhỏ cắt xung quanh thành chả, sau đó mình lấy ra thật là dễ dàng. Nhìn giống y như cái bánh ha. Mình cắt chả ra và thưởng thức thôi. Khi ăn thì mình chan thêm một ít nước mắm chua ngọt nữa mới ngon nha. Chả trứng mềm nhưng không bở, giòn của nấm, của hành tây, bún tàu, vị ngọt của thịt và tôm nữa ngon lắm các bạn. Đặc biệt mình thêm hương vị thơm béo nhờ có pate gan nữa nha. Chả trứng ăn kèm với một ít đồ chua, rau thơm, dưa leo nữa thì càng ngon. Chả trứng hấp được kết hợp với thịt nướng và bì nữa thì tuyệt. Bộ ba này không thể thiếu nhau nha. Mình có video hướng dẫn rất đầy đủ và chi tiết món cơm tấm sườn nướng. Mình có để link dưới phần mô tả của video. Bạn nào quan tâm thì vào xem nhé. Chúc các bạn thành công với món chả trứng hấp đặc biệt này nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.